Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Gia đình mua một căn biệt thự được đồn là có ma. Mẹ chồng nhát gan không dám chuyển vào ở, bảo tôi vào ở trước 1 tháng. Tôi không đồng ý, cha chồng lập tức đá tôi một cú bay ra xa. Chồng còn nhốt tôi vào lồng chó ngoài ban công, không cho ăn. Khi tận thế nắng nóng ập đến, tôi bị ngạt chết trong lồng chó. Mở mắt ra lần nữa, tôi đã quay về ngày mẹ chồng ép tôi đi ở nhà ma. Tôi ngoan ngoãn gật đầu, nói sẽ vào biệt thự trước. Xác nhận không có ma rồi các người hãy tới. Đợi tôi xây xong nơi trú ẩn, thì các người không vào được nữa đâu. Nhiệt độ 70 độ còn đáng sợ hơn cả ma. Tiểu Diệp, con vào biệt thự sống 1 tháng trước đi. Xem thử có thực sự có ma không. Tiện thể hít luôn cả formaldehyde. Giọng điệu quen thuộc đầy cay nghiệt khiến tôi bừng tỉnh. Toàn thân tôi run lên, cơn đau rát da thịt và ho khan nơi cổ họng đang nhanh chóng tan biến. Mẹ chồng mặt nhọn môi mỏng trước mặt tôi, đang đưa chìa khóa biệt thự cho tôi. Con trai chồng và chồng thì ngồi trên sofa chờ tôi đồng ý. Họ muốn tôi vào sống trong nhà ma trước để hít formaldehyde. Xác nhận không sao rồi họ mới chuyển đến. Rõ ràng tôi đã tái sinh. Quay đầu lại nhìn cái lồng chó dơ giấy ngoài ban công. Tôi theo bản năng lùi lại 2 bước. Trong lòng dâng lên cảm giác ghê tởm tột cùng. Kiếp trước tôi không chịu vào biệt thự, bị mẹ chồng chửi mắng, cha chồng đánh đập chồng tôi, Chiếu Minh thậm chí giận quá nhốt tôi vào lồng chó. Con chó trong nhà hôm qua đã chết, để lại cái lồng bốc mùi hôi thối, trở thành ngôi nhà mới của tôi. Suốt 7 ngày trời, tôi bị nhốt trong lồng chó, không một giọt nước. Dù tôi có cầu xin thế nào cũng vô ích. Con bị cả nhà Chiếu Minh 3 người coi như đồ chơi để đùa giỡn. Một người con dâu không sinh được con trai, cưới về có ích gì, còn không bằng một con chó. Chó còn biết đẻ cơ mà. Mẹ chồng là người hận tôi nhất. Bà ấy cảm thấy mình bị lỗ nặng. Hồi đó bỏ ra 8 vạn tiền sính lễ cưới tôi về, bà lẩm bẩm mãi không dứt. Đến khi cha mẹ qua đời vì tai nạn, mẹ chồng liền xé bỏ lớp mặt nạ. Bà hận tôi vì đã lấy 8 vạn sính lễ. Dù là 8 vạn sính lễ, cũng đã là con số cực thấp ở vùng tôi rồi. 3 năm sau đó tôi vẫn không sinh được con, bị mẹ chồng sỉ nhục không biết bao lần. Cha chồng thì hiếm khi mắng tôi, vì ông ta thích ra tay hơn. Không vừa ý là tát một cái, hoặc đá một cú. Châm môn sống của ông ta là đàn bà sinh ra để đánh. Không đánh thì không nghe lời. Chồng tôi đúng là hèn hạ. Ban đầu đối xử với tôi cũng tạm, nhưng từ khi bệnh viện chẩn đoán tôi vô sinh, thái độ hắn thay đổi hẳn, xem tôi như kẻ thù. Nhưng đó chưa phải lý do khiến hắn căm ghét tôi nhất. Nguyên nhân chính là tôi muốn xem kết quả xét nghiệm, còn hắn thì không cho tôi xem. Tôi liền nghi ngờ phải chăng chính hắn mới là người vô sinh, cố ý đổ tội lên đầu tôi. Kiếp trước, khi tôi bị ép phải đi ở nhà ma, bao năm uất ức bùng nổ, tôi chửi thẳng vào mặt hắn, không phải người. Giận quá tôi gào lên hỏi có phải hắn vô sinh không, hại tôi đau khổ bao năm. Lúc đó mặt hắn đỏ gay, tức giận tột độ, hóa thành thú dữ. Hắn túm tóc tôi lôi ra ban công, nhét vào lồng chó. Tôi thân thể gầy yếu, căn bản không chống cự nổi, bị khóa lại. Hắn cầm gậy sắt đập điên cuồng vào lồng. Con tiện nhân này, thứ chó cái không đẻ nổi con trai, cũng dám sỉ nhục tao. Mày ấm ức cái gì? Ba mẹ tao chẳng phải cũng là ba mẹ mày à? Cho mày vào biệt thự trước thì sao? Mày phải làm ầm lên vậy sao? Còn dám lôi chuyện vô sinh ra nói. Ông mày sẽ bỏ đói chết con chó cái như mày. Mày còn không bằng một con chó. Những lời độc ác đó và tiếng gậy sắt đập lồng vang dội vẫn văng vẳng bên tai, khiến tôi không kìm được run rẩy lần nữa. Dù đã tái sinh, vết thương lòng của tôi vẫn khó lành. Nỗi hận và tức giận dâng trào khiến tôi gần như mất kiểm soát. Toàn thân như sôi sục máu nóng. Hận không thể ngay lập tức rớt chất lũ súc sinh này. Nhưng tôi đã nhịn. Tôi biết mình chưa thể ra tay. Dù có ra tay, tôi cũng sẽ phá hủy kế hoạch của mình, hủy luôn cơ hội tái sinh này. Tôi phải nhẫn đến 7 ngày sau. 7 ngày sau tận thế nắng nóng sẽ đến. Quét sạch toàn cầu, cả thành phố sẽ biến thành địa ngục trần gian. Mất nước cúp điện, sông ngòi cạn trơ đáy, cháy rừng hoành hành. Tất cả những điều đó đủ để rớt chết mọi sinh vật không chuẩn bị kịp. Còn tôi thì đã có thời gian chuẩn bị. Tôi không cần phải chịu đựng trong lồng chó 7 ngày nữa, cũng không chết vì nắng nóng nữa rồi. Mẹ à, con làm con dâu, đương nhiên phải nghĩ cho gia đình.
Dù không có ma, thì con cũng nên vào ở trước. Tôi nuốt xuống cơn ghê tởm, mỉm cười nhận lấy chìa khóa biệt thự từ tay mẹ chồng. Con sẽ thông gió cho thoáng, dọn dẹp sạch sẽ. 1 tháng sau nấu bữa cơm ngon đón mọi người đến ở. Tôi tiếp tục nói, rồi nhìn sang cha chồng. Có cần con sửa lại cái sân không? Làm cái hồ cá để cha tiện nuôi cá. Cha chồng tôi rảnh rỗi cả ngày, thích nuôi cá làm vui. Chỉ tiếc nhà quá nhỏ, ông không có đất dụng võ. Vừa nghe tôi nói, mắt ông sáng rỡ, cái này hay đấy. Con nghĩ chu đáo thật. Mau làm cái hồ cá đi. Tôi cười lạnh trong lòng, giả vờ khó xử nói, hồ cá tốn kém lắm. Lương con thì luôn nộp hết cho mẹ rồi. Ông ơi, đưa Tiểu Diệp ít tiền đi. Con nhất định phải có cái hồ cá. Cha chồng mắc bẫy. Tôi có tiền rồi. Mẹ chồng không cam lòng, đưa tôi 3 vạn. Bà ta không dám chống lại cha chồng. Dù sao cha chồng hay đánh người, bà ta cũng sợ nên tôi cầm được tiền. Bước đầu tiên trong kế hoạch của tôi thành công. Số tiền này có thể giúp tôi cải tạo tầng hầm biệt thự và lắp đặt tấm năng lượng mặt trời. Tận thế nắng nóng, mất điện là điều chí mạng nhất. Hội chứng sốc nhiệt không phải chuyện đùa. Bước 2 trong kế hoạch thì đơn giản hơn nhiều. Tôi phải dọn hết vật tư trong nhà. Nhà tôi có 2 tủ lạnh lớn, trong đó chất đầy đồ đông lạnh. Cá đông, tôm đông, thịt bò, sườn heo, nam đều là mẹ chồng đi siêu thị vớ được đồ khuyến mãi mua về. Nhét đầy vào tủ lạnh, để đó ăn dần, chẳng có gì ngon. Bản thân mẹ chồng cũng chẳng muốn ăn, nhưng lại tiếc không nỡ bỏ. Cuối cùng nén cho tôi ăn. Nên trong bữa ăn gia đình, thực phẩm thường có cả đồ tươi lẫn đồ đông lạnh. Đồ tươi thì họ ăn, đồ đông thì tôi ăn. Tôi ăn đến phát ngán rồi. Tôi hận không thể đập tan 2 cái tủ lạnh đó. Nhưng tận thế nắng nóng sắp đến rồi. Đống đồ đông lạnh khó nuốt đó sẽ trở thành cọng rơm cứu mạng, giúp cả nhà Hạo Kiến kéo dài mạng sống. Tôi sao có thể để họ sống tiếp được. Mẹ ơi, con mang đồ đông lạnh trong tủ sang biệt thự nhé. Như vậy con khỏi phải mua rau, giúp nhà mình tiết kiệm tiền. Cả nhà còn có thể mua thêm rau tươi mà ăn. Mẹ chồng ngẩn ra, rồi lập tức vui mừng gật đầu. Được. Con dâu biết điều như con đúng là hiếm có. Toàn là đồ tốt đấy. Mẹ vẫn luôn không nỡ ăn, ngày nào cũng để con ăn. Trước đây con còn không vui cơ mà. Hừ, cho chó ăn còn bị nó chê. Tôi vẫn giữ nụ cười ngoan ngoãn, từng đợt thu dọn đồ đông lạnh. Hạo Kiến thấy tôi biết điều như vậy, hiếm khi có thái độ tử tế với tôi. Vợ à, em sang biệt thự không cần sợ. Trên đời này làm gì có ma, chỉ là mấy ông bà mê tín thôi mà. Em chỉ cần làm ba mẹ yên tâm là được. Tay tôi khựng lại, trong lòng cười lạnh không ngớt. Sao anh không tự mình sang ở, để ba mẹ yên tâm? Không phải là sợ. Biệt thự thật sự có điều kỳ quái à? Kiếp trước tôi cũng sợ, vì trong biệt thự từng xảy ra án mạng. Sau khi sửa nhà xong, tôi mới biết được từ hàng xóm. Lúc đó hối hận thì đã muộn, nhưng sau khi trải qua 7 ngày tra tấn trong lồng chó và cơn nóng địa ngục, tôi chẳng còn sợ ma gì nữa. Tôi chính là ma, tôi phải lấy mạng cả nhà chiếu minh. Tôi đóng gói hết đồ đông lạnh. Gạo, dầu, muối, tương, giấm trong nhà tôi bảo là để tiết kiệm tiền. Cha mẹ chồng rất hài lòng, dù sao tiết kiệm là con dâu tốt. Tôi còn hài lòng hơn, tôi thực sự là con dâu tốt. Không chần chừ thêm, tôi gọi xe chở hàng đến biệt thự. Mẹ chồng hiếm hoi xuống tiễn tôi. Tiểu Diệp à, nếu con biết điều sớm như vậy, mẹ đã chẳng đánh mắng con rồi. Sau này con cứ vậy mà làm, nghe chưa? Mẹ thực ra rất hiền đấy. Tôi thật sự muốn nôn, nhưng vẫn cố mỉm cười gật đầu. Vâng, mẹ cứ yên tâm, sau này con cái gì cũng nghe lời mẹ. Đến biệt thự rồi, tôi chuyển hết vật tư vào tầng hầm. Dù đồ ăn khó nuốt, nhưng trong tận thế thì lại rất có giá trị. Tầng hầm vô cùng mát mẻ, nhược điểm là không đủ rộng. Nhưng trong tận thế nắng nóng, chật hẹp lại là ưu điểm. Thật sự quá tuyệt vời. Như vậy sẽ rất thuận tiện cho việc làm mát. Sau khi sắp xếp vật tư, tôi lập tức liên hệ bên năng lượng mặt trời, gọi thợ điện đến hỗ trợ. Yêu cầu họ đến lắp đặt tấm pin năng lượng mặt trời càng sớm càng tốt. Yêu cầu của tôi rất đơn giản, họ tự chọn vị trí lắp đặt tấm pin. Nhưng nguồn điện cuối cùng phải dẫn xuống tầng hầm. Việc cải tạo tầng hầm cũng rất đơn giản. Dọn dẹp một chút, rồi lắp đèn điện, dây điện tống nước, thêm máy lạnh là xong.
À đúng rồi, còn phải có tủ đông và thùng trữ nước nữa. Tôi mua 3 cái tủ đông, đặt kín các góc tầng hầm, gần như đã lấp đầy không gian. Thùng trữ nước thì tôi yêu cầu khá cao, chọn loại có chức năng lọc nước. Như vậy có thể uống trực tiếp. Ngoài ra tôi còn gọi cả thợ khóa, yêu cầu họ thay khóa, bịt kín cửa sổ. Tôi muốn phong tỏa toàn bộ biệt thự, phòng ngừa cả nhà Chiếu Minh đột nhập. Tuy biệt thự cách xa nhà cũ, nhưng nhờ đâu vận may của họ tốt, cứng đầu thoát được thì sao? Vậy nên, trừ phi họ biết bay lượn trèo tường, nếu không thì đừng hòng vào được biệt thự. Chứ chưa nói đến tầng hầm được canh phòng nghiêm ngặt. Chỉ trong 4 ngày, tôi đã hoàn thành khoảng 80%. 2 vạn đồng căn bản không đủ tiêu, nhưng tôi có cách. Tôi đem tivi trong biệt thự, tủ quần áo, máy hút mùi và các món giá trị khác bán hết đồ cũ. Nếu cha mẹ chồng biết chắc sẽ tức điên. Đó là tâm huyết bao năm của họ. Khó khăn là mới sửa xong lại bị tôi đem bán. Có tiền là giải quyết được mọi chuyện. Đến chiều ngày thứ 6 thì hoàn tất. Lúc này chỉ còn đúng 1 ngày nữa là tận thế nắng nóng ập đến. Có nơi trú ẩn rồi, tôi có thể sống sót qua tận thế này. Nhưng còn một việc phải làm. Không phải tích trữ, tôi đã tích đủ trong 6 ngày sửa nhà. Hàng trong 3 tủ đông đã đầy kín, tôi đã quá mệt mỏi mấy ngày nay. Ngả lưng xuống là ngủ ngay. Giấc ngủ kéo dài đến tận trưa hôm sau, tôi giật mình tỉnh giấc. Bỗng chốc hoảng hốt, tôi phát hiện cổ mình đẫm mồ hôi. Điều hòa chỉnh 26 độ mà chẳng còn tác dụng. Rõ ràng nhiệt độ ngoài trời đã bắt đầu tăng vọt. Tôi nhớ rất rõ là bắt đầu từ sáng nay. Mặt trời trở nên gay gắt vô cùng, ánh nắng như đạn xuyên qua mặt đất. Chưa đến trưa, nhiệt độ ngoài trời đã vượt ngưỡng 40 độ. Rồi đến sau giờ trưa, nhiệt độ tiếp tục leo thẳng đứng, nhanh chóng không còn thích hợp để ra ngoài. 42 độ, 44 độ, 46 độ, cứ thế tăng vọt. Một trận tận thế nóng bức quái dị bắt đầu bao phủ toàn cầu. Không ai kịp phản ứng. Tôi lập tức chỉnh điều hòa xuống 16 độ. 3 máy điều hòa có thể luân phiên hoặc bật cùng lúc. Tấm pin mặt trời ngoài trời đang hoạt động hết công suất. Tôi nhanh chóng cảm thấy mát lại. Thân thể nhẹ nhõm, tinh thần sảng khoái. Tôi bắt đầu ăn thịt xông khói với cơm tự làm nóng. Đúng lúc đó, Hạo Kiến gọi điện cho tôi. Tôi lau miệng, rồi giả vờ hoảng loạn mà nghe máy. Vừa bắt máy, tôi lập tức giành thế chủ động. Chồng ơi, nóng quá em chịu không nổi, đã trốn xuống tầng hầm rồi. Điều hòa trên nhà em không bật, tiết kiệm điện, tốt nhất là ở dưới tầng hầm. Hạo Kiến nghe vậy cảm thấy an tâm phần nào. Em biết tiết kiệm là tốt rồi. Tầng hầm mát mà đúng không? Tốt nhất em khỏi cần bật điều hòa. Mẹ chồng cũng vui lây. Bà ta cười nói qua điện thoại, con dâu ngoan thật biết điều. Biết nghĩ cho nhà mà tiết kiệm điện rồi. Tôi chỉ mê mơ 2 tiếng lấy lệ cho bà vui. Rồi hỏi họ tìm tôi có chuyện gì. Hạo Kiến lúc này mới nói chính sự. Trong nhà hết rau rồi, lần trước em dọn sạch hết. Bọn anh giờ chỉ còn mì ăn, nhưng mì cũng sắp hết luôn rồi. Mai sáng sớm em đi mua ít rau về nhé. Con chưa nói xong. Mẹ chồng xen vào, mai 5 giờ sáng con đi. Lúc 5 giờ còn mát. Mua xong để trước cửa nhà. Đừng có vào trong, sợ mang xui xẻo về. Mẹ không phải chê con đâu. Chẳng qua con nói biệt thự có ma mà. Tôi suýt thì tức cười thành tiếng. Tôi ở phía tây thành phố, còn họ ở phía đông. Mà chợ thì ngay dưới tòa nhà họ ở. Vậy mà còn bắt tôi đi mua rau lúc 5 giờ sáng. Xem ra đúng là bị tôi chiều hư rồi. Tôi đúng là bảo mẫu mà họ sai khiến quá thành thục rồi. Nhưng tôi không từ chối, gật đầu đồng ý ngay. Tôi muốn cắt đứt toàn bộ đường lui của cả nhà Hạo Kiến. Nhà Hạo Kiến vẫn còn một con đường sống, đó là nhanh chóng tích trữ đồ ăn. Giờ là trưa ngày thứ 7. Dù nhiệt độ bắt đầu tăng nhanh, nhưng cao nhất cũng chỉ khoảng 42 độ. Dù có hơi phi lý, nhưng vẫn chưa đến mức đáng sợ. Nếu họ nắm được cơ hội cuối cùng này, tích trữ nước và thực phẩm, vẫn có thể thoát khỏi kiếp nạn tận thế lần này. Nhưng tôi đã dọn sạch vật tư trong nhà Hạo Kiến. Nhà họ không còn đồ ăn, không có nước trữ. Nếu tôi từ chối mua đồ giúp họ, chắc chắn họ sẽ tự đi mua, thì có thể vớ được cơ hội sống sót cuối cùng. Bất kỳ tia hy vọng nào có thể giúp họ sống, tôi đều phải nghiền nát. Thế nên tôi gật đầu, tiếp tục làm bảo mẫu cho họ. Chỉ là lần này, bảo mẫu sẽ không thật sự mang đồ tới tận cửa.
Tôi chỉ cần để Hạo Kiến và gia đình hắn chờ tôi giao hàng vào ngày mai. Đợi đến lúc tia hy vọng cuối cùng trôi khỏi tay họ, tôi lại tận hưởng một ngày thư thái. Sáng hôm sau, 7 giờ, mẹ chồng gọi điện đánh thức tôi. Tôi mắt nhắm mắt mở bắt máy. Bà ta mở miệng chửi ngay, đồ tiện nhân kia. Của Nhiên còn đang ngủ, bảo mày đi mua rau mà. Tôi bảo rồi mà, tôi để đồ ở cửa rồi còn gì. Tôi dậy từ 4 giờ sáng, cố tình đi chợ phía Tây cho rẻ, chọn rất nhiều thịt và rau. Tôi làm ra vẻ nghi hoặc. Tầm 6 giờ rưỡi tôi đã để ngay trước cửa rồi mà. 3 tầng lầu đó, mẹ nhìn lại xem thử đi. Nghe tôi nói chân thành như vậy, mẹ chồng lại ra cửa nhìn lần nữa. Kết quả dĩ nhiên là không có gì. Bà ta lại chuẩn bị mắng tôi nhanh miệng chặn lại. Chắc chắn là hàng xóm trộm mất rồi. Thật là tức chót đi được. Mẹ đừng nóng, cũng đừng ra ngoài. Nóng như vậy, con sợ mẹ bị cảm nắng. Tôi vừa nói vừa xỏ giày chạy ra ngoài. Mọi người cứ ở nhà chờ nhé, con đi mua rau lại cho. Mẹ chồng nguôi giận đôi chút. Con nở nụ cười. Được, coi như con biết điều. Đi nhanh đi. Chút nữa Hạo Kiến và ba chồng con dậy. Con phải ăn sáng nữa. Mẹ mua luôn ít bữa sáng về đây cho rồi. Tôi liền vâng dạ đồng ý từng việc một. Tắt máy điện thoại, tôi lại leo lên giường nằm, tiếp tục nằm điều hòa mát lạnh. Lúc này, nhiệt độ ngoài trời đã lên đến 47 độ C. Thông báo khẩn cấp về nắng nóng đã được phát đi, kêu gọi người dân hạn chế ra ngoài. Mọi người bắt đầu hoảng loạn. Dù sao thì cũng quá nóng rồi. Hiện vẫn chưa mất điện, nhưng sự hoảng sợ đã dần lan ra. Không ít người bắt đầu lo đi mua đồ tích trữ. 1 tiếng sau, nhiệt độ ngoài trời đạt 48 độ. Mà mới chỉ hơn 8 giờ sáng. Đến 9 giờ, nhiệt độ ngoài lại tăng thêm 1 độ. Đạt 49 độ, mẹ chồng lại gọi điện tới. Tôi vừa nghe máy đã nói, mẹ ơi, đừng lo, con đang trên đường rồi. Mua rất nhiều đồ ăn nước uống, còn có cả bánh hành mẹ thích nhất nữa. Con dâu ngoan nhanh lên chút đi. Cả nhà mẹ đói muốn xỉu rồi. Đến nước cũng không còn mà uống. Ban này ban quản lý báo tạm ngừng cấp nước. Chẳng hiểu đang làm cái trò gì nữa. Khát chất mất, mẹ chồng giục tôi. Tôi nghe mà mừng như điên. Cắt nước rồi, nhà Hạo Kiến đã mất đi cơ hội cuối cùng để sống sót. Họ không có trữ nước. Cách ngâm mình để giảm nhiệt cũng bất lực, không thể áp dụng nữa. Hơn nữa trong nhà họ cũng chẳng còn gì để ăn. Còn đang chờ tôi mang đồ đến. Cứ để họ chờ thêm nửa tiếng nữa. Ngay lúc tôi hẹn sẽ tới là thời điểm kết thúc. Tôi lại nằm xuống giường. Nhiệt độ vẫn tiếp tục tăng. Tôi bật đồng thời 2 máy điều hòa. Tầng hầm mát lạnh như hầm băng, khiến người ta cảm thấy dễ chịu vô cùng. Chỉ nửa tiếng sau, cảnh báo nhiệt độ cao vang khắp cả thành phố. Vì nhiệt độ ngoài trời đã vượt ngưỡng 50 độ. Trong phòng điều hòa thì còn có thể gắng gượng. Nhưng vừa bước ra ngoài là như lao thẳng vào lò lửa. Chứ đừng nói là nhà Hạo Kiến. Ngay cả gia đình An Trâm Ân mà bước ra cũng phải che ông. Tôi hoàn toàn yên tâm, bọn họ chết chắc rồi. Tuy nhiên tôi là người thận trọng. 50 độ vẫn chưa đủ để rớt chót, tôi phải đợi thêm. Vì vậy tôi chủ động gọi cho mẹ chồng. Mẹ ơi, con bị ngã ở Văn Bút Lộ rồi. Nửa người bị bỏng. Mẹ mau ra cứu con đi, đau quá mẹ ơi. Mẹ chồng lập tức mắng tôi, ngã cái gì mà ngã. Mày có đầu óc không đấy? Văn Bút Lộ cách nhà có 3 phút đi bộ. Mày còn ngã cái nỗi gì? Cha chồng cũng chen vào nói. Tiểu Diệp, mau về nhà đi. Ngã nhẹ có chớt ai đâu. Mau đem đồ ăn về đây. Không được đâu ba. Nắng quá con đang núp dưới tán cây không dám nhúc nhích. Đau lắm, hay là để Hạo Kiến lái xe đến đón con được không? Tôi nài nỉ van xin. Cả cha mẹ chồng đều im lặng. Hạo Kiến nói ngoài trời 50 độ. Anh đi đón em sao được, xe còn suýt nổ vì nắng. Em gọi 120 đi, nhớ bảo họ chở thẳng em về nhà. Đừng để mất đồ ăn nhé. Không mất được đâu, vì căn bản là chẳng có gì. Tôi không nói gì thêm, cứ coi như đã chết vì nắng. Tôi sung sướng tận hưởng điều hòa. Vừa xem phim đã tải sẵn, vừa ăn đồ ngon. Không gì sung sướng hơn thế. Qua giờ trưa rồi, nắng nóng đã đạt mức chưa từng có. Nhiệt độ tiếp tục tăng vọt. Tôi cứ tưởng chỉ tăng thêm vài độ, không ngờ lại vọt thẳng lên 60 độ. Tôi thực sự sốc nặng, khó tin đến mức không thể tưởng tượng. Đến mức này rồi, dù có lạc quan mấy cũng phải hoảng. Vì từ 50 lên 60 độ, chỉ mất có 3 tiếng đồng hồ.
Thật sự là chuyện kinh thiên động địa. Thế là trôi qua một ngày nữa, nhiệt độ ngoài trời đã vượt 65 độ. Nhà Hạo Kiến đã đói khát cả một ngày. Dù sao hôm qua cũng đã ăn hết đồ. Họ điên cuồng cầu xin nước trong nhóm, nói có thể mang chậu đến hứng. Mua cũng được, nhưng lúc này ai nỡ lãng phí nước cơ chứ? Từng giọt nước đều cực kỳ quý giá. Gia đình cha mẹ chồng chính thức bước vào con đường diệt vong. Cái nóng 65 độ, như một con mãnh thủ phá cửa sông vào nhà họ, tràn vào từng căn phòng, tặng họ một đuối sông hơi chí tử. 3 ngày sau, nhóm chat hoàn toàn im lặng. Cha mẹ chồng và Hạo Kiến thường xuyên xin nước, đã ngừng nhắn tin từ hôm kia. Có lẽ điện thoại đã hết pin, hoặc đói đến mức không còn sức lực, cũng có thể bị nắng đánh cho hôn mê. Lúc này, nhiệt độ ngoài trời đã vượt 70 độ. Bên trong mất điện cũng nóng như ngoài trời. Tôi bật điều hòa, vừa ăn đồ ăn vặt, đột nhiên nghe thấy tiếng máy phát điện bên ngoài. Khu biệt thự lại bắt đầu phát điện rồi. Quả nhiên khu nhà giàu khác thật. Nhiệt độ cao vậy mà vẫn phát được điện. Nhưng điện đó là để phục vụ cho cư dân chúng tôi. Cha mẹ chồng và Hạo Kiến không được hưởng. Họ đã bị nướng sống mà chết rồi. Thấm thoát đã 7 tháng trôi qua. Bỗng một đêm nọ, nhiệt độ giảm còn 52 độ. Con người có thể sống được rồi, dù là sống rất chật vật. Rạng sáng một ngày, nhiệt độ giảm còn 43 độ. Mọi người sống cũng không còn quá khó khăn. Đến chập tối, một số cư dân đã ra khỏi nhà, khóc vì sung sướng dưới cơn mưa rả rích. Tận thế nắng nóng cuối cùng cũng kết thúc. Thảm họa này đã cướp đi vô số sinh mạng, khiến cả xã hội rối ren hỗn loạn. Việc thu dọn thi thể mất một khoảng thời gian dài. Rất nhiều chuyện chẳng thể làm rõ, cũng chẳng thể truy cứu, ví như nhà Hạo Kiến chết như thế nào. Chỉ có thể ghi là chết vì nóng. Tôi dễ dàng thừa kế toàn bộ tài sản trong nhà, bao gồm cả căn nhà cũ lẫn biệt thự, còn có cả tiền bạc của nhà Hạo Kiến. Đợi đến khi xã hội ổn định trở lại, tôi lập tức rời khỏi thành phố này, hướng về phía biển mơ ước bao lâu nay. Tôi muốn ngắm biển. Tôi là người miền núi, chưa từng thấy biển bao giờ. Lúc kết hôn, tôi từng háo hức hỏi Hạo Kiến, anh có thể đưa em đi ngắm biển không? Anh ta lập tức đồng ý. Nhưng sau đó mẹ chồng bảo lãng phí tiền, cha chồng nói giả tạo, rồi tôi không sinh được con. Hạo Kiến liền mắng, xem cái biển gì mà xem. Xã hội bây giờ thật tốt với phụ nữ nhỉ. Còn muốn người ta cung phụng cô như tổ tông sao? Không đi biển thì chót à? Không đi biển thì chót à? Đúng là một câu hỏi hay. Tôi đứng bên bờ biển, lắng nghe sóng vỗ từng cơn, rồi rạng rỡ bật cười. Tôi có thể trả lời, không đi biển thật sự sẽ chót đó. Các người không phải đã chót rồi sao? Lúc trước nếu ai đưa tôi đi biển, đối xử với tôi như con người, thì sao tôi phải tuyệt tình đến thế? Tôi giang tay hướng về đại dương hét lớn. Bây giờ tôi không còn là kẻ lãng phí tiền, cũng không còn giả tạo nữa. Tôi cuối cùng cũng được tự do đi ngắm biển rồi.